Kính chào quý vị và các bạn đến với thông tin tin tức mới. Nhà chùa báo bị trộm đột nhập lấy gần 20 lượng vàng sau khi tên trộm bỏ trốn. Sự cô lệ Điền Tá Hỏa phát hiện 1 lượng vàng và 8 chỉ vàng, loại vàng 24K. Tổng trị giá hơn 1 tỷ đồng cất trong tủ quần áo cạnh phòng ngủ đã bị mất ngày 26 tháng 5. Nguồn tin của Pháp luật thành phố Hồ Chí Minh cho biết cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bến Tre đang điều tra một mất trộm gần 20 lượng vàng tổng trị giá hơn 1 tỷ đồng xảy ra tại chùa Phước Nguyên, xã Tam Phước, huyện Châu Thành. Theo trình báo của Sự Cô Thích Trung Tuệ, chùa Phước Nguyên, lúc 3 giờ 40 sáng 26 tháng 5, Sư Cô Tuệ thức dậy mở cửa chính của chùa để chuẩn bị cúng công phu hàng ngày rồi đi về phòng ngủ tiếp. Lúc này Sư Cô Thích Nữ Lệ Điền cũng thức dậy và lên sảnh chùa cúng công phu. Đến khoảng 5 giờ 15, Sư Cô Lệ Điền cúng xong nên vào phòng nằm nghỉ thì nghe có tiếng động bên ngoài. Sư Cô Lệ Điền mở cửa ra thì thấy một người nam mặc áo vàng chạy ra cổng. Sự Cô Lệ Điền vừa đuổi theo vừa la cướp thì người này phóng vào lưới B40 ra ngoài lên xe máy có người nam mặc áo trắng chờ sẵn tẩu thoát. Kiểm tra lại tài sản bên trong, Sự Cô Lệ Điền Tá Hỏa phát hiện lượng vàng và 8 chỉ vàng, loại vàng 24K tổng trị giá hơn 1 tỷ đồng cất trong tủ quần áo cạnh phòng ngủ đã bị mất. Được biết chùa Phước Nguyên chỉ có 2 sự cô và nuôi một trẻ nhỏ 3 tuổi mồ côi. Theo các sự cố, số vàng trên trước đó Sư Cô Lệ Điền mượn của một người thân trong gia đình ở thành phố Hồ Chí Minh và đem về cất trong tủ bằng sắt không có khóa, đựng quần áo đặt ở cạnh phòng ngủ. Vàng này dùng để chuẩn bị trả nợ tiền xây dựng, trùng tu lại chùa. Công an tỉnh Bến Tre sau đó phối hợp với ngành chức năng đến Kiên Trường sát hại 4 người trong cùng một ngày vì vợ hờn bỏ nhà ra đi một chán nản vì mẹ ruột ngăn cản chuyện tình cảm không nhận con dâu nên Nguyễn Hoàng Nam ra tay sát hại tổng cộng 4 người. Thẩm đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Hoàng Nam, SN 1993, ngụ huyện Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh, mức án tử hình về tội giết người. Theo cáo trạng, cuối năm 2018, Nguyễn Hoàng Nam vừa chấp hành xong bản án tù về tội cướp tài sản thì sống như vợ chồng với bạn gái tên Lý Thị Huỳnh NS, SN 1997 tại nhà mẹ ruột Nam là bà Trịnh Thị Bé H, SN 1965. Một thời gian sau, bạn gái Nam có thai, Nam và mẹ mâu thuẫn trầm trọng vì việc này. Bà H cho rằng thời điểm sinh con không hợp tuổi nên bà không nhận con dâu và cháu nội. Sau đó, Nam và NS xảy ra cãi vã rồi đánh nhau. NS về nhà ngoại ở Long An và kể chuyện cơm không lành, canh chẳng ngọt với bà ngoại là bà Bùi Thị N, SN 1963. Từ đó, Nam đến thì bị bà N đuổi về. Chỉ vì thế, Nam tức giận và nảy sinh ý định sát hại bà N. Chiều 11 tháng 3 năm 2019, Nam đến nhà bà N và sát hại bà. Gây án xong, Nam quay về nhà ở huyện Hóc Môn và sát hại mẹ, bà nội và cha. Ngày hôm sau, Nam bị công an bắt giữ. Tại cơ quan điều tra, Nam khai nhận năm 2018, Nam có sử dụng ma túy đá, xảy ra mâu thuẫn với nôn Nam thấy nên Nam cảm thấy chán nản, đồng thời, vợ bỏ về nhà bà ngoại và mẹ ngăn cản chuyện tình cảm. Đó là lý do khiến Nam tức giận và vụ việc đau lòng đã xảy ra. Clip cô gái nhanh chân bỏ chạy để tránh khỏi vụ tai nạn kinh hoàng nhận thấy điều bất thường từ chiếc xe máy đang lao tới. Cô gái này đã nhanh chân rời khỏi vị trí chỗ ngồi và may mắn tránh được một vụ tai nạn kinh hoàng. Một đoạn clip được đăng tải trên mạng xã hội mới đây đã nhận được sự quan tâm đặc biệt từ phía người dùng. Theo đó, đoạn clip này ghi lại tình huống nguy hiểm khi một chiếc xe máy phóng vụt qua quán nước bên đường và suýt chút nữa đã đâm thẳng vào hành khách đang ngồi trong quán. Theo đó, một cô gái đang chọn đồ uống thì phát hiện điều bất thường, chiếc xe máy đang từ xa lao đến. Vì quá hoảng sợ, cô gái này cùng với nhân viên phục vụ của quán đã nhanh chóng bỏ chạy.
Sau khi cả hai vừa rời đi vài bước thì chiếc xe máy lao xuyên qua quán nước với tốc độ kinh hoàng, vụ việc xảy ra khiến bàn ghế trong quán đổ ngã. Chưa rõ thương tích của người điều khiển xe máy ra sao, thế nhưng nhờ sự nhanh trí và quyết đoán của mình mà cả cô gái và nhân viên của quán đã may mắn thoát nạn. Một điều đặc biệt khác khiến cư dân mạng ngỡ ngàng đó chính là việc trước khi đâm phải bàn ghế của quán, chiếc xe máy gây tai nạn này đã lách qua khe cửa hẹp giữa một chậu cây trước quán và một chiếc xe máy đang đậu gần đó. Hiện vụ việc đang được lan truyền mạnh mẽ trên mạng xã hội và nhận về không ít bình luận từ phía người dùng. May mắn cho cô gái và anh chủ quán quá. Nếu như bị tông với tốc độ này có khi còn khó có thể bảo toàn tính mạng. Xe máy lao vào và lướt đi rất nhanh, chắc chỉ trong 2 cái chớp mắt. Lao xe kinh hoàng như thế không tai nạn mới lạ, chưa kịp kêu nước thì đã được một phen hú vía rồi, tâm trạng đâu mà uống nước nữa chứ, pha lọt khe chuẩn xác đấy. Tiếc là vẫn làm đổ bàn ghế của người ta, cô gái áo xanh chắc còn chưa hoàn hồn vì sự việc xảy. Dùng roi điện tấn công người thuê trọ ở Bình Tân bị phát hiện đang lấy tài sản. Tên trộm dùng roi điện chống trả người dân. Ngày 26 tháng 5, Công an phường Bình Hưng Hòa, quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh, lập hồ sơ ban đầu theo trình báo của anh Trương Quốc H, 25 tuổi, ngụ quận Bình Tân, về việc bị trộm tấn công sau khi đột nhập lấy tài sản. Theo trình báo, anh H cùng bố mẹ thuê trọ ở hẻm 638 đường Lê Trọng Tấn. Hơn 5 giờ sáng ngày hôm trước, bà anh H dậy sớm tập thể dục, trong nhà chỉ còn hai mẹ còn nằm ngủ. Người dân cố gắng truy đuổi tên trộm nhưng bất thành. Ảnh cắt từ clip. Lúc sau, anh H nghe thấy tiếng động nên hỏi nhưng không thấy ai trả lời, nghi ngờ anh H ngồi dậy xem thì thấy nam thanh niên đang trộm đồ tháo chạy ra ngoài. Anh H hô hoán hàng xóm giúp đỡ thì tên trộm lấy roi điện cỡ lớn chống trả. Người dân xung quanh cố gắng tiếp cận khống chế nhưng bất thành. Sau khi tên trộm lên xe máy tẩu thoát, anh H kiểm tra thì phát hiện mất cắp tài sản trị giá chừng 20 triệu đồng. Hình ảnh về tên trộm đã được giao nộp cho công an phục vụ công tác điều tra. Cận cảnh nhóm đối tượng giàn cảnh cướp tài sản táo tợn. Sự việc được mạng xã hội đăng tải, được cho là xảy ra vào chiều 12 tháng 2, trên đường Võ Văn Vân, xã Vĩnh Lộc B, huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh và được camera hành trình của một chiếc ô tô ghi lại. Người đàn ông đang điều khiển xe máy, bị hai thanh niên chạy phía sau cố tình va chạm. Một trong hai tên lấy tài sản của nạn nhân. Khi nạn nhân hò cướp thì những đối tượng khác lập tức xuất hiện xịt hơi cay hăm dọa nạn nhân và những người đi đường. Thủ đoạn này đã diễn ra nhiều, mong người dân ra đường hết sức cảnh giác. Cảm ơn quý vị và các bạn đã theo dõi chương trình. Xin chào, tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị lần sau.